giờ cô không còn là đại tiểu thư nữa. Người không có tư cách ở đây nói chuyện với tôi chính là cô đó. Cút đi. Đúng, tôi không có tư cách đứng đây để nói chuyện với cô. Bởi vì cô là người sẽ phải thu dọn đồ đạc ngay bây giờ và biến khỏi mắt tôi. Cô bị tôi sa thải. Cái gì? Không thể nào. Cô là giám đốc mới. Trời ơi, hình như ở đó. À, đại tiểu thư con nhà giàu đi mà. Sao phải đi làm nhân viên kế toán cỏn con cho vô cực nhờ. Đại tiểu thư gì nữa mày. Nghe đâu nhà cô ta phá sản rồi. Giờ cũng chỉ là dân thường thôi. Ê, trưởng phòng đó, lo làm đi. Xin việc. Dạ. Hồ sơ. Dạ, em tên là Nguyễn Kỳ Thư. Tôi biết chữ, không cần phải đọc rõ như vậy. Bằng cấp như vậy mà đòi đi làm hả? Mời cô về cho. Dạ. Nếu như em không đáp ứng đủ điều kiện của công ty thì chị cũng có thể từ chối em đàng hoàng mà. Sao chị đâu cần phải quăng hồ sơ của em xuống đất vậy? Này cô, bây giờ cô không còn là đại tiểu thư nữa. Người không có tư cách ở đây nói chuyện với tôi chính là cô đó. Cút đi. Đúng, tôi không có tư cách đứng đây để nói chuyện với cô. Bởi vì cô là người sẽ phải thu dọn đồ đạc ngay bây giờ và biến khỏi mắt tôi. Cô bị tôi sa thải. Nè, cô nói cái gì vậy hả? Cái gì? Không thể nào. Cô là giám đốc mới. Không thể nào như vậy được. Tôi không có làm gì sai hết á. Tôi là nhân viên xuất sắc nhất của công ty này nè. Tôi là trụ cột của phòng kế toán. Không có tôi là không có được đâu. Cô đề cao bản thân mình nhiều quá rồi đó. Mọi người, nghe tôi giới thiệu. Hân. Cô ta... Đây là Hân. Từ nay sẽ là nhân viên mới của công ty. Nói chính xác hơn là nhân viên mới thay thế vị trí của cô. Cô ta chỉ là một con nhân viên quèn. Cô không thể vì cô ta mà đuổi việc tôi được. Tôi chỉ đang dùng cách mà cô đối xử với người khác để sa thải chính cô thôi. Cút đi. Bằng cấp như vậy mà cô đòi vô đây làm hả? Chị, em xin chị có thể xem xét lại giúp em được không ạ? Tại vì em thấy trên tuyển dụng không có để cần bằng đại học nên em mới dám ứng tuyển vô ạ. Trên tuyển dụng không có, nhưng mà tôi có được không? Bằng cao đẳng mà cô đòi vô đây làm hả? Chị, nhưng mà em có kinh nghiệm làm kế toán. Với lại em còn có cả bằng tiếng. Thôi im đi, đủ rồi. Tôi không có rảnh để mà nghe cô làm nhảm đâu. Mấy cái bằng cấp rẻ tiền này á, cô mang về lót nồi làm dây vụn thì ok hơn á. Tôi khuyên cô một câu chân thành. Cô nên đi làm phục vụ thì tốt hơn. Đừng có mơ mộng trèo cao. Mệt mỏi quá. Dạ, em xin lỗi. Đồng tình là công ty nào cũng muốn tuyển dụng một nhân viên có bằng cấp cao. Nhưng chứng kiến thái độ của cô khi phỏng vấn người mới khiến tôi càng tò mò muốn biết Hân đã phạm phải tội gì mà phải chịu những lời nói cay độc, miệt thị đó của cô. Vì vậy, tôi đã cho người điều tra và được một điều khá là thú vị. Oh, to limit risk,
When applied the payment collections, the exporter should choose the smooth exchange, i.e. UBH is Also, do not warranty benefit for exporter because between the receipt and payment of the import no usually by the export. Phương thức thanh toán nhờ thu. As the method of payment collection, the method of payment slip is not a tax document. Yes, thank you. Cảm ơn em nha. Tiếng Anh với lại kỹ năng kế toán của em tốt quá chứ. Dạ không có gì đâu chị. Tại vì trước đây em cũng có kinh nghiệm làm việc ở công ty quốc tế, nên là những trường hợp như thế này em cũng gặp qua rồi. Thiệt hả? Dạ. Cho chị mượn xem qua hồ sơ của em đi. Em từng làm việc ở công ty quốc tế, môi trường tốt như vậy thì tại sao lại chuyển qua công ty này? Dạ, tại vì em muốn làm gần nhà để tiện chăm sóc cho mẹ. Nhưng mà chắc là hơi khó chị. Dù gì cũng cảm ơn em nha. Dạ, vậy em chào chị em đi. Chuyên môn tốt thì sao? Cô ta cũng chỉ ở mức cao đẳng thôi. Còn tôi vừa có chuyên môn tốt, vừa có bằng đại học. Cô ta lấy cái thái gì mà so với tôi? Đúng là Hân chỉ có bằng cao đẳng, nhưng mà bằng tốt nghiệp của Hân là loại giỏi. Trong quá trình học tập luôn đạt điểm tối đa. Hơn nữa, Hân còn nằm trong top thủ khoa của trường đại học mà cô từng học đó. Khoa cô nói láo. Thủ khoa thì mắc gì không học đại học mà học cao đẳng chứ gì? Vì gia đình khó khăn, mẹ của Hân bệnh nên Hân phải chấp nhận nghỉ học đi làm thêm. Sau đó nhận được học bổng từ một trường cao đẳng mới có thể tiếp tục đi học. Không thể nào. Còn cô, bằng tốt nghiệp đại học của cô chỉ thuộc loại trung bình. Trong suốt quá trình học tập thì Ngọc cũng không có thành tích gì nổi trội, cũng chưa từng làm qua công ty nào với thành tích xuất sắc gì cả. Như vậy, nếu xét về học lực, chuyên môn, kinh nghiệm thì ai mới là người thua ai? Với lại, tôi còn biết được một điều là cô phải nhờ vào mối quan hệ mới được vào công ty này làm. Vậy thì cô có tư cách gì để mà chỉ trách phê bình người khác? Thư à, chị là người quen của phó giám đốc á, chú Lâm á. Em vuốt mặt còn phải nể mũi chứ Thư, đúng không? Không thể nào vì một con nhân viên mới mà đuổi chị đúng không Thư? Xin lỗi, tôi không có biết phó giám đốc nào hết. Tôi cũng không có nhu cầu giữ mối quan hệ tốt với ông ấy làm gì. Tôi chỉ biết trong công ty này chỉ tuyển dụng người có học thức, có kinh nghiệm và có nhân cách. Sống ở trên đời có thể không có học thức, không có kinh nghiệm, nhưng nhất định phải có nhân cách. Người có nhân cách tốt như Hưng chắc chắn sẽ làm được tốt công việc ở công ty này. Bằng cấp chỉ là tấm vé vào cổng, nhưng kỹ năng tốt hay không lại là phụ thuộc vào quá trình cọ sát với công việc. Vì vậy, đừng vì người ta không có vé mà bỏ lỡ mất nhân tài.